Bắc vào Nam, có nơi đâu ta yêu ta quý, nơi đây quê mẹ yêu thương. Chắn chiếu năm nắng mười sương, cho quê ta đẹp mãi câu Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
trước rồi. Rồi. Nóng quá. Rồi. Đây ơi, những cái sao tới đó kìa.
Nhìn Toàn. Toàn. Đó. Ai đứng ở mình đấy? Ôi trời ơi. Em nắm rồi mà. Đây, lại. Em sướng rồi. Đi nhanh lên nào ơi. Trên đường chỗ này đẹp quá. Toàn ơi, nhìn lên nào, hai thằng nhìn lên nào. Hai nhìn lên. Đấy nhá, hai ba này rồi. Xong. Đi thôi. Toàn ơi, nó bảo cái này được mấy cái máy bay Phương đang xem này, mặt sáng luôn này. Xem có cái kia không đâu.
đứng im. Rồi. Xấu lắm. Thiên đường đây chứ thiên đường đâu. Bây giờ mình có. Xin chào. Sau một tuần vất vả cả đội chúng tôi ở đây là và đang ở Đồng Thiên Đường Phong Nha Kẻ Bàng. Ôi chào. Cho hai kiểu anh em. Quá đẹp. Vào gần nữa nha. Cô một triệu. Về là lại cho chúng mình uống rượu chạy cãi nhau. Đánh nhau chị ơi. Thật, đến lúc chẳng cảm nhận được cái gì nữa. Thôi xuống đi, vào trong đi. Này được cái sáng nó ra lại đẹp ngon quá. Quá đẹp. Xứng danh là di sản văn hóa thiên nhiên. Không ngờ chỗ này lại rõ ràng rành mạch thế. Cái gì ạ? À? Khi mà nhìn thấy các em hết. Ôi trời, chúng ta đang tự sướng.
không, nó chỉ cần sáng mặt thôi, còn đâu hậu cảnh ngon. Mẹ đâu phải chụp người đâu, chụp cảnh là chính chứ. Phải có cả người cơ chứ. Bà Việt ơi, nhìn ra mày đẹp không? Mày đi chỗ khác luôn.
Nào, về đi. Hỏi chim giống bỏ mình ý. Thế mà hỏi. Tạm biệt thiên đường. Bye bye thiên đường. Cho tình em thơm xuyên cuộc đời.